Hello, giờ mình sẽ tìm xe Sequin các bạn. Mình kiếm một cái xe nhỏ nè. Wow, là hai chiếc luôn, không phải một chiếc các bạn. Wow, xe này xe Captain America. Wow, cái xe màu xanh với những bánh xe mẹ vàng các bạn. Xe này xe gì đây? Wow, cái mặt nhăn nhó kìa. Chiếc hit các bạn, độ 86. Last year. Wow, còn đây là chiếc xe gì đây? Fitmore. Winca. Wow, xe này có cả cánh kìa. Rất đẹp luôn ấy. Wow. Rất là nhiều xe trong cái bụi này các bạn. Xe máy trời. King Quest. Sally, Sally là chiếc xe màu xanh rất đẹp bạn. Đây là xe ô tô bình thường thôi nha, không phải xe đua đâu. Floor. Wow, nhìn rất đẹp luôn, có một màu xanh ngọc. Cái đuôi xe nè các bạn nhìn rất lạ luôn ấy. Fabulous Houston Harness. Wow. MC Queen. Wow, chiếc MC Queen khổng lồ vậy. Đây, Piston Cup. Wow, MC Queen cảnh sát đây. 911 nha. Đây. Wow. Yes. Mình sẽ tiếp tục đi qua chỗ khác mình tìm các bạn. Wow, bãi xe luôn à. Terminator. Đây, Terminator là xe ở thị trấn cũ kỹ các bạn. Đây là xe đua nước Ý, Francesco. Wow. Dinoco xe đua khủng long. Số 51 các bạn. Super Racing Car. Wow, xe một con mèo mèo mèo. Monster. Yes. Monster Truck. Đây cũng là một chiếc Monster Truck các bạn. Wow. Wow. MC Queen Lightning. Yes. Wow. Elise. Wow. Chiếc máy bay cứu hộ các bạn. Hay một cái xe màu tím. Wow, rất là nhiều Ice Queen nữa bạn. Bye bye.